Hi, xin chào các bạn, lại là mình Thu Hậu đây. Dạo này các bạn khỏe không? Vẫn ăn đủ 3 bữa một ngày chứ ha? Mình cảm ơn các bạn nhiều thiệt nhiều đã dành thời gian xem tập 1 của Đi Cùng Em nha. Nhận được nhiều sự quan tâm và góp ý của các bạn, mình biết ơn lắm luôn. Với mình, mỗi chia sẻ là một bước đệm trên hành trình phát triển bản thân, nên là cảm ơn các bạn nhiều thiệt nhiều. Và như các bạn đã đọc qua tiêu đề của video, trong tập này mời các bạn theo chân một cô gái Công giáo là mình á, xem mình đón mừng đại lễ phục sinh tại mảnh đất Sài Gòn này như thế nào nha. Không biết là có khác gì với chỗ của mấy bạn không ha? Lên xe và cùng đi với mình nha. Vào sáng thứ Bảy tuần thánh, mình ghé đến đền Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp Sài Gòn để hôn chân Chúa. Nhà thờ nằm ở số 38 Kỳ Đồng. Một vài thông tin cho các bạn thì thứ Bảy tuần thánh là ngày cuối cùng của mùa chay, ngày cuối cùng của tuần thánh và cũng là ngày cuối cùng của Tam Nhật vượt qua, ngày trước đại lễ phục sinh. Thứ Bảy tuần thánh là ngày để tưởng niệm cuộc khổ nạn và sự chết của Đức Giêsu Kitô. Ngày tưởng nhớ vì Chúa Giêsu chịu chết trên thập giá, chờ đợi Ngài phục sinh bằng việc thành tâm cầu nguyện với tâm tình biết ơn vì Chúa đã thương trở nên con người để chịu đau khổ và chịu chết cho nhân loại tội lỗi. Hôn chân Chúa xong thì mình đã đọc kinh cầu nguyện với mẹ. Để nói nhỏ các bạn nghe, núi đá Đức Mẹ ở Kỳ Đồng được nhiều giáo dân lui tới lắm, vì nhiều người cảm nhận được sự chở che, an ủi của mẹ. Nếu có dịp các bạn nhớ ghé thăm đền Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp Kỳ Đồng nha. Viếng mẹ xong thì mình cũng đi một vòng xung quanh nhà thờ và nhà dòng, dừng chân nơi các tượng thánh để đọc kinh và cầu nguyện một chút. Và cũng trong sáng hôm nay, mình có một nhiệm vụ nho nhỏ cần làm nữa, đó chính là chuẩn bị các phần quà cùng các bạn giới trẻ thừa sai. Để mình kể các bạn nghe các phần quà này từ đâu có và sẽ được trao gửi đến ai nha. Vào mỗi mùa chay, giới trẻ tụi mình có thực hiện một chương trình tên là Hộp quà yêu thương. Tụi mình sẽ bớt chút lại các chi tiêu thường ngày, dành dụm tiết kiệm để bỏ vào hộp quà yêu thương, kiểu như là bỏ heo đất đó các bạn. Những hộp quà tiết kiệm này tụi mình sẽ gửi tặng đến các cụ già neo đơn, những người vô gia cư và những người đau yếu bệnh tật đang sinh sống tại Sài Gòn và không phân biệt tôn giáo. Mục đích đơn giản của tụi mình là đến thăm hỏi và chia sẻ niềm vui phục sinh với những hoàn cảnh đang gặp khó khăn. Chỉ mong rằng những ai đang cảm thấy cô đơn trong cuộc sống vẫn còn một chút niềm tin rằng tình yêu thương vẫn luôn tồn tại đâu đó bên ta, chứ chưa bao giờ biến mất. Và vào thứ Tư tuần thánh, tụi mình sẽ gom các hộp quà yêu thương này lại tổng kết, lên danh sách các món cần mua để chuẩn bị cho buổi đi thăm vào đúng Chủ nhật phục sinh, là ngày mai á các bạn. Lần này mỗi phần quà gồm các nhu yếu phẩm và kèm theo một ít hiện kim. Mỗi người phụ một tay nên quay qua quay lại chút xíu là xong mà các bạn. Chuẩn bị các phần quà xong thì tụi mình cũng tranh thủ đi kiếm gì đó ăn trưa để tiếp tục nhiệm vụ chiều nay. Ăn trưa xong, tụi mình ghé nhà cô Thi, một người cô luôn đồng hành hỗ trợ nhóm với trẻ tụi mình. Và đố các bạn biết tụi mình ghé nhà cô Thi làm gì? Sao mà các bạn biết được đúng không? Do mình chưa nói mà. Tụi mình ghé phụ cô sơ chế các nguyên vật liệu nấu ăn cho bữa tiệc mừng đại lễ phục sinh trưa mai. Mà mình nói nhỏ các bạn nghe, tụi mình có tiếng chứ không có miếng. Mang tiếng qua phụ cô vậy đó, mà không có làm ra được miếng nào ngon lành hết trơn. Cô còn phải quay qua quay lại, quay vòng vòng chỉ từng chút một. Xong cô trước một câu thơ mộng lắm: "Thôi qua phòng uống nước bật máy lạnh nghỉ ngơi đi con, để đó cô làm hết cho." Dạ nếu cô nói vậy thì tụi con cũng xin nghe lời. Chúa cho cô nhiều quá nên cô phải làm nhiều. Thôi vậy thôi mình Vậy con phải cảm ơn Chúa. Ở Cường cái này là cái gì Cường? Đồ anh đừng có quay mặt, coi như là đây là cái tay của Thu Hậu nha. Tay Thu Hậu. Tụi mình đang ở nhà cô Thi, tụi mình đang chuẩn bị sơ chế đồ ăn để cho bữa tiệc phục sinh ngày mai. Yeah. Chúng mình là làm xong rồi đó, phải chuẩn bị chúng mình là làm xong rồi đó. Mắc hơn về thôi nhưng mà chúng đã hoàn thành rất chi là xuất sắc. Tối hôm nay ai qua ngủ với cô Thi, 2 giờ sáng là nấu rồi đó. Nói chơi tụi mình cũng mang lại tiếng cười cho cô á các bạn. Hy vọng là cô vui thiệt. Buổi chiều tụi mình cùng đi chợ với cô để mua thêm một ít trái cây cho ngày mai. Sau đó thì tụi mình về nhà sửa soạn để chuẩn bị đi lễ vọng phục sinh cùng nhau.
Nói một chút về thánh lễ vọng phục sinh bên Công giáo tụi mình. Lễ vọng phục sinh diễn ra vào đêm thứ Bảy tuần thánh, là mẹ của các đêm canh thức, đánh dấu chiến thắng của Chúa Giêsu Kitô trước sự chết và tội lỗi, mang lại ánh sáng, hy vọng và sự sống mới cho nhân loại. Đây là đỉnh cao của năm phụng vụ, nơi các tín hữu canh thức tôn vinh ánh sáng Chúa. Đây là thời khắc đánh dấu sự chuyển giao từ bóng tối sang ánh sáng, từ sự chết sang sự sống nhờ vào biến cố phục sinh của Đức Kitô. Và là dịp để các tín hữu cùng nhau tưởng nhớ, suy ngẫm và xác tín vào sự phục sinh của Chúa Giêsu, đồng thời nuôi dưỡng hy vọng vào một cuộc sống mới. Mừng vui lên, hỡi muôn lớp cờ bên thiên thần trên trời. Cùng vui lên hỡi những nhiệm màu thánh này. Tiếng loa cứu độ hay vang rền không gian. Mừng reo chiến công oai hùng vua khai hoàng. Và vui lên, toàn trái đất vui lên dưới ánh huy hoàng chiếu soi, và dưới ánh sáng Chúa muôn đời trói ngời. Tất cả vũ trụ đều hân hoan, được thoát ly xa miền tối u sâu. Chúng ta đề cập đến ánh sáng bởi vì thế giới hôm nay có quá nhiều bóng tối. Bóng tối của chiến tranh và chết chóc, bóng tối của cô đơn và bệnh tật, bóng tối của tội lỗi và bóng tối của đức tin. Một cuộc đời sống trong bóng tối là một cuộc đời đắm mình trong tội lỗi và bất an. Vì thế, mỗi Kitô hữu luôn cần đến ánh sáng phục sinh của Chúa Kitô. Ánh sáng ấy chiếu soi vào mọi ngõ ngách của những đam mê và ích kỷ trong sâu thẳm đáy lòng chúng ta. Good morning các bạn, mừng đại lễ phục sinh đến các bạn nha. Hôm nay là Chủ nhật phục sinh, kỷ niệm sự kiện Chúa Giêsu sống lại từ cõi chết sau khi bị đóng đinh, thể hiện chiến thắng của ánh sáng trước bóng tối, một sự kiện trọng đại đánh dấu chiến thắng của sự sống trước cái chết. Với người Công giáo tụi mình, phục sinh là ngày lễ lớn, ý nghĩa nhất và quan trọng nhất trong năm phụng vụ. Trong ngày này, các tín hữu Kitô giáo trên khắp các nước cùng nhau đi nhà thờ để tham dự thánh lễ. Không khí trang nghiêm, ấm áp và hân hoan vui mừng bao trùm khắp các nhà thờ. Và chắc chắn rồi, tại đền Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp, nơi mà giới trẻ tụi mình sinh hoạt, không khí cũng hân hoan phấn khởi vui tươi không kém. Và đố các bạn nha, lễ xong tụi mình sẽ làm gì? Như mình đã kể với các bạn hôm qua, vào đúng Chủ nhật phục sinh hôm nay, tụi mình sẽ đi thăm các cụ già neo đơn, những người vô gia cư và những người đau yếu bệnh tật đang sinh sống vòng vòng Sài Gòn. Tụi mình sẽ chia thành hai nhóm. Một nhóm sẽ đi về hướng quận 8 cũ và một nhóm sẽ đi bên hướng quận Tân Bình cũ. Tụi mình biết đâu đó trong cuộc sống vẫn còn nhiều hoàn cảnh cần đến sự quan tâm và nâng đỡ về mặt vật chất lẫn tinh thần. Vật chất thì tụi mình chỉ có đôi chút thôi, vì cũng chỉ là những sinh viên, những người trẻ, nên chưa tích góp được nhiều để chia sẻ. Cái tụi mình luôn có sẵn và muốn trao đi nhiều nhất, đó chính là sự hiện diện của tụi mình. Những lời hỏi thăm, những lời động viên tinh thần, những lời cầu nguyện dành cho những hoàn cảnh đang phải đối diện với nỗi cô đơn và bệnh tật. Và nhân dịp đại lễ phục sinh, tụi mình cũng muốn chia sẻ niềm vui Chúa Giêsu sống lại đến tất cả mọi người. Chỉ mong mỗi người chúng ta luôn tin rằng ánh sáng vẫn đang len lỏi đâu đó trong cuộc sống, chứ nó chưa bao giờ biến mất. Ánh sáng ấy rồi sẽ bừng sáng rực rỡ trở lại. Hy vọng mỗi người chúng ta đều nuôi dưỡng cho mình một đức tin vững vàng, mà còn như ánh sáng âm thầm dẫn lối chúng ta qua những khổ đau, những chông chênh ấy. Và mình tin rằng đức tin không chỉ giúp mỗi người chúng ta vượt qua khó khăn thử thách, mà còn dạy ta sống khiêm nhường, biết yêu thương và tìm thấy bình an ngay cả giữa những điều chưa trọn vẹn trong cuộc sống ngày nay. Tụi mình đi thăm hỏi xong thì cũng vừa đến giờ trưa.
Như mình đã kể hôm qua, giới trẻ tụi mình sẽ quay lại nhà thờ để ăn mừng đại lễ phục sinh cùng nhau. Dù trời rất nắng, rất nóng, mặt ai cũng phờ phạc hết trơn. Nhưng khi về đến nhà thờ, hai nhóm gặp nhau là trời ơi, sùm cái phòng luôn á các bạn. Vừa ăn nè, vừa chia sẻ cho nhau nghe hành trình sáng nay thế nào. Thấy vui mà ý nghĩa lắm kìa các bạn. Nhưng không. Mình chúc phục sinh. Và đây chắc chắn là những kỷ niệm có 102 của mình khi đón phục sinh tại Sài Gòn. Mình hy vọng các bạn sẽ thích chiếc video này nha. Và cũng hy vọng các bạn sẽ dành chút ít thời gian trong cuộc sống của mình để quan tâm cũng như cầu nguyện cho những hoàn cảnh đang gặp khó khăn xung quanh chúng ta. Và cảm ơn các bạn đã xem đến đây. Nhớ để lại comment cho mình biết cảm nhận của các bạn sau khi xem xong chiếc video này nha. Bye bye!